bà bó đó lấy dân tật đây chiết tỏ đến tật đây chiết làm đi làm đi con nữa nữa đi con ly nhớ rồi còn tay còn khoa thì làm tật đây chứ mà pet din shit check out wow nào dưới cao nó có đi ơi tao let's go top top ủa là không nhân tới đá hả là không tới đá đó wow này thật bạch sạch như vậy sự tới cái cồn lan đó này lan super car này nè super car ý của miền đó nè như vậy chặn đây cho mau ốp mình làm được sơ đấy nó có nhiều này là sơ mình xa đấy là còn gì để làm sơ đấy nuôi xua anh là super car bát anh ấy cái nào nè anh ấy khó anh ấy cái nào nè anh ấy car for blue à anh là tôi dưới này rồi là tôi ai xa đây giá tôi ba nè này là tôi thăm này rồi